đến với cửa hàng gà rán nha. Chúng ta có món gà truyền thống nè, gà xá xị nè và gà sốt cay nha, và một cô nhân viên thu ngân rất là dễ thương luôn. Đây là hai bạn khách hàng của chúng ta ngày hôm nay. Bây giờ thì chúng ta sẽ cùng nhau chọn món nhé. Một miếng đùi gà sốt cay nha, một miếng gà xá xị nha, và cuối cùng là một miếng gà truyền thống. Và đương nhiên là sẽ đi kèm thêm 2 ly nước ngọt nữa nha. Bây giờ chúng ta sẽ cùng ăn thôi nào. Và bây giờ thì chúng ta sẽ cùng nhau làm cửa hàng gà rán này nha. Các em hãy chuẩn bị cho chị 2 tờ giấy nền nha. Đó là một tờ giấy nền hình cửa hàng và một tờ giấy nền sẽ vẽ ra những cái chiếc bàn ăn nhé. Sau đó thì chúng ta sẽ dán 2 tờ giấy lại với nhau. Và bây giờ thì chúng ta sẽ vẽ những cái đồ dùng cần thiết nha. Đầu tiên thì chúng ta sẽ vẽ ra những cái rổ đựng đồ ăn nha. Và tiếp theo thì chị sẽ vẽ một cái máy tính tiền nè. Sau khi đã vẽ xong rồi thì chúng ta sẽ cắt hết ra nha. Và chị sẽ dán chúng lại vô cái trang nền số 1 bằng cách sử dụng băng keo trong nè. Rất là đơn giản đúng không nè? Và tiếp theo thì chúng ta sẽ vẽ những cái món ăn của ngày hôm nay nha. Đó chính là gà rán nè. Chị sẽ vẽ ra những cái đùi gà nè. Chắc hẳn là các em đều biết vẽ đùi gà rồi đúng không nè? Và chị sẽ vẽ thêm cả những ly nước nữa. Tương tự như vậy chúng ta sẽ vẽ ra thật là nhiều đùi gà và ly nước mà mình muốn nhé. Sau đó thì chúng ta sẽ tô màu. Sau khi đã vẽ xong rồi thì chúng ta sẽ cắt ra và sắp xếp tất cả những cái chai nước nè, những các loại đùi gà nè vô bên trong những cái rổ đựng đồ ăn hồi nãy nhé. Và các em nhớ chừa chỗ cho cô nàng nhân viên của chúng ta đứng ở bên trong quầy nha. Và chúng ta sẽ cần vẽ thêm vài cái đĩa nè. Những chai tương ớt, tương cà nè. Như vậy là chúng ta đã làm xong cái cửa hàng gà rán rồi nè. Rất là đơn giản đúng không nè? Bây giờ các em hãy làm thử nhé. Nếu các em thích thì hãy ủng hộ chị bằng cách đăng ký kênh, like và share các video sau nhé.